Chào mừng các bạn đến với clip của chúng tôi. Hôm nay chúng tôi đang ở Sơn La, giới thiệu các bạn là chúng tôi đang tham gia một cái dự án 5 phòng hát karaoke. Chúng tôi nhận trọn gói từ thiết kế, thi công, lên bản vẽ, và chúng tôi nhận combo đủ cách âm, âm thanh, ánh sáng đầy đủ trọn gói. Hiện nay là đang ở giai đoạn hoàn thiện. Rồi nhà vườn, quán cà phê và karaoke. Giới thiệu các bạn, đây là di tích lịch sử Đồng Cầu Mường Hung, huyện Sông Mã, Sơn La. Đấy, khu vực này là qua cái sang bên cầu treo Mường Hung, đây là cầu treo, qua cầu treo thì sẽ sang bên cây đa lịch sử của Mường Hung. Đấy là các chiến sĩ cách mạng của Việt Nam kiên cường bất khuất chống dân Pháp đã hạ định hình cái cây đa được xếp hạng di tích lịch sử ở bên kia cầu. Đấy, các bạn nhìn thấy cây đa, đây là Đồng Cầu Mường Hung. Qua cái xã Mường Hung khoảng 10 cây số nữa là sang bên địa phận của bên Lào. Đấy. Thì bên dưới cầu treo Mường Hung đó là dòng sông Mã, dòng sông rất là nổi tiếng, và nó được dài khoảng 512 cây số, 14 cây số. Thì bên nước bạn nào là khoảng 112 cây, còn ở Việt Nam 402 km trải dài từ các qua các địa phận của các tỉnh như Điện Biên, Sơn La, rồi về Hòa Bình, rồi sang Thanh Hóa và chảy ra Biển Đông. Đấy là cái dòng sông, cái dòng sông Mã này nổi tiếng là có các cô gái Thái là gọi là tắm suối đấy, tắm suối. Có các nền văn minh, ví dụ như là văn minh Chống Đồng, Đông Sơn, Thanh Hóa là gắn liền với là văn minh sông Mã. Đấy, là một nền văn minh của các bộ tộc gồm có Mường, người Mông, người Thái, người Thái ở bên Lào. Đó, giới thiệu qua các bạn một cái địa danh. Đây, chúng tôi tham gia cái dự án này khoảng 2 tháng, từ thiết kế, thi công, từ A đến Z, sảnh điện. Nhận hôm nay chúng tôi đang hoàn thiện cái phần nội thất thì tương đối ổn định. Hôm nay chúng tôi lắp âm thanh. Đây là tôi vào phòng review cái combo của phòng âm thanh là 30 mét vuông, 30 mét vuông, combo âm thanh 30 mét vuông. Đấy, giới thiệu các bạn vào xem phòng này là giới thiệu qua các bạn, đó là âm thanh của nó là 3 đôi NV12, loa nắp tốt, loa của Mỹ, cục trầm, xúc kép BS 50, BS mã S218 và công suất đẩy 4 kênh. Đây là chúng tôi dùng 2 công suất nhé. Đấy, dùng 2 bộ công suất để nó rời nhỏ. Cho nhỏ đi để giới thiệu các bạn. Thế nhá, phòng này là anh chủ đầu tư đã giao combo trọn gói cho chúng tôi, bao gồm tôi mới xếp bàn, bây giờ đã bắt đầu trời tối rồi, xếp ghế. Giới thiệu các bạn là đây là về nội thất. Thì cái phòng này là anh chủ đầu tư đặt chúng tôi là combo cả cách âm, nội thất, ánh sáng. Nội thất chúng tôi đã làm là hôm nay anh em đang lắp cách âm. Giới thiệu các bạn, đây là cách âm thì anh dùng cái phòng này là 3 đôi loa Mỹ laptop NV12 2 đôi và 1 đôi NV10. NV10 thì full bass 25, còn NV 2 đôi loa NV12 thì bass full 30. Còn đầu màn thì KTV 6T by, nó loại mới nhất, màn hình là Gold 22 inch. Phòng này là chúng tôi đẩy, dùng 2 cục đẩy, hai công suất 4 kênh, dùng 2 công suất 4 kênh, hai kênh thì ra cục xúc kép BS 3, xuống đây cục xúc kép BS 50, BS S218, dùng 2 kênh, còn đâu 6 kênh kia thì ra 3 đôi loa. Giới thiệu các bạn thì cái này cũng có thể là dùng kinh doanh và cho gia đình nhé. Các bạn có yêu cầu
có nhu cầu mà đặt phòng hát gia đình, chúng tôi cũng nhận combo từ A đến Z. Giới thiệu các bạn. Bây giờ mời các bạn thưởng thức âm thanh combo của phòng này nhé, gồm 3 đôi loa, tức là 6 loa, laptop loa của Mỹ và một cục trầm BS audio, sub kép 50 BS audio. Giới thiệu các bạn thấy các bạn cho các bạn thưởng thức cực khủng của cái phòng này nhá. Tôi giới thiệu review cho các bạn. Ở đây là chúng tôi nhận trọn gói, là một hãng nội thất hàng đầu nhận trọn gói nội thất âm thanh ánh sáng. Đấy, giới thiệu các bạn. Mời các bạn nghe chất âm nhé. Đó là các bạn đã nghe, các bạn nghe thử tiếp tục chất âm cực khủng của phòng 30 m2 combo.